Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Cà phê mô hình giấy của mình. Hiện tại trên tay mình đây đang là một chiếc tàu cánh buồm được làm bằng giấy. Nó có tên là San Salvador. Chiếc thuyền cánh buồm này được hoàn thành bởi một bạn tên là Phan Vi Dũng đã được gửi tặng cho mình. Và hôm nay mình sẽ giới thiệu cũng như là nói về lịch sử của chiếc thuyền buồm San Salvador này nhé. Và đây là một số hình ảnh đẹp của thuyền buồm San Salvador bằng giấy. San Salvador là chiếc thuyền buồm đầu tiên của nhà thám hiểm người Bồ Đào Nha Juan Rodriguez Cabrillo đã cập cảng San Diego vào ngày 28 tháng 9 năm 1542. Nó có độ giãn nước 30m và sức chứa 200 tấn. Chiếc tàu có thể mang theo sĩ quan, phi hành đoàn và 101. Năm 1542, Cabrillo là người châu Âu đầu tiên khám phá bờ biển California ngày nay. Ông có 3 chiếc tàu: San Salvador 200 tấn, La Victoria 100 tấn và San Miguel. Hai chiếc tàu kia thì không phải là những chiếc thuyền có khung vuông thường được sử dụng để vượt đại dương. Thay vào đó, chúng được đóng ở cảng Acazula, El Salvador. Tàu San Salvador được đặt theo tên thành phố mới thành lập của Pueblo de Alvarado ở phía tây El Salvador. Còn tàu San Miguel thì được đặt theo tên của thành phố mới thành lập thứ hai ở phía đông San Miguel. El Salvador và con tàu Victoria được đặt theo tên của chiến thắng Pueblo de Alvarado, một cuộc chiến dài và gian khổ chống lại người Mỹ bản địa ở El Salvador. Vào Giáng sinh năm 1540, hạm đội đi từ Acazula, El Salvador và đến Navidad, Mexico. Khi ở Mexico, Pueblo de Alvarado đã tới thị trấn New Chiclana, bị bao vây với những kẻ thù và bị giết chết khi mà con ngựa của anh ta đã ngã xuống. Sau cái chết Alvarado thì cái hạm đội của ông ta đã bị chiếm hữu. Một phần của hạm đội đã được gửi đến quần đảo Philippines và 2 trong số các tàu được gửi lên phía Bắc dưới sự chỉ huy của Cabrillo. Và sau đó nó trở thành một chiếc tàu dùng để thám hiểm và khám phá ra các vùng đất mới. Một yêu cầu của tàu thăm dò là khả năng đi thuyền dễ dàng vào các bến cảng nhỏ. Các con tàu đã được trang bị các cánh buồm hình tam giác, những thiết kế thuyền hai cánh buồm và thuyền nhỏ hiện đại ngày nay mà chúng ta thấy là có thiết kế tương tự, làm cho chiếc thuyền trở nên nhanh nhẹn hơn và cho chúng có khả năng hướng gió cao hơn và gió so với những cái cánh buồm hình vuông. Khởi hành từ Navidad vào ngày 27 tháng 6 năm 1542, Cabrillo đã phát hiện ra vịnh San Diego vào ngày 28 tháng 9. Ông lên bờ và cắm chủ quyền đất cho Tây Ban Nha. Tiếp tục hành trình và khám phá về phía Bắc, ông đáp xuống đảo Santa Catalina vào ngày 7 tháng 10 và đảo San Clemente gần đó. Ông đã đặt tên cho những khám phá của mình, nhưng tất cả đã được đổi lại tên sau đó. Ông tiếp tục đi về phía Bắc đến tận sông Nga trước khi quay trở lại Santa Catalina. Cabrillo đã chết ở trên đó vì một vết thương bị nhiễm trùng vào ngày 3 tháng Giêng năm 1543. Chỉ huy thứ hai của ông ta đã đưa các tàu về thủy thủ đoàn trở về lại Navidad vào ngày 14 tháng 4 năm 1543. Từ năm 2011 đến năm 2015,
Bảo tàng hàng hải San Diego đã xây dựng một bản sao đầy đủ, chính xác về mặt lịch sử của San Salvador. Con tàu được giới thiệu và ra mắt tại công viên Tây Ban Nha ở San Diego và được mở cửa cho công chúng vào ngày 24 tháng 6 năm 2011. Dự án về con tàu đã cho mọi người một cơ hội để xem một ví dụ về cái lịch sử đóng tàu thế kỷ thứ 16. Đây là hoạt động công nghiệp hiện đại đầu tiên ở châu Mỹ. Thuyền San Salvador, bản sao có độ giãn nước là 28 m. Khi hoàn thành thì San Salvador được hạ thủy trên vịnh San Diego. Thuyền bơm San Salvador giờ đây đã được mở cửa cho các tour du lịch công cộng vào tháng 9 năm 2016 và giờ đây thuyền thường xuyên được chạy trong các tour tham quan công cộng. Đó là một phần lịch sử của thuyền bơm San Salvador mà mình đã sơ lược lại. Bây giờ chúng ta sẽ nói đến những chi tiết ngoại hình của chiếc tàu này nhé. Chúng ta có thể thấy thì chiếc thuyền này rất giống với lại cái thực tế của chiếc thuyền ở ngoài hiện tại. Nó có 4 cái cột bờm, một cột chính, một cột và một cái cột mà có cái cánh vuông phía trước mũi tàu, một cột đuôi phụ dùng để sóng. Chúng ta cũng có thể thấy những chiếc dây thừng cột bờm được cột từ đỉnh của cái cột bờm đến tận cái sàn tàu, rất là đẹp các bạn. Trên hai cái cột bờm chính thì chúng ta có thể thấy có một cái phần để cho một cái thủy thủ đoàn có thể trèo lên và quan sát vị trí cũng như cái hành trình của con tàu. Cái phần trên sàn tàu thì các bạn có thể thấy rõ một cái bánh lái. Cái này được làm bằng tăm tre nhé các bạn. Những cái chi tiết như cầu thang di chuyển lên xuống trên sàn tàu rất là chi tiết, rất là đẹp. Và đây chính là hai cái cửa ở phía trước tàu. Ở bên thân trước của chiếc tàu chúng ta có một chiếc neo được vắt lên trên thân. Phần bánh lái ở cuối thân tàu San Salvador cũng được thiết kế và làm rất là chi tiết. Có rất là nhiều cửa sổ mà chạy dọc theo cái thân tàu. Ngoài ra thì những chi tiết khác như lan can tàu cũng được bạn Dũng Phi làm rất là đẹp. Đây là một kit mô hình giấy Ri với tỷ lệ là 1/100 được thiết kế để quảng bá cho du lịch cho trang web sdmaritime.org. Các bạn có thể xem và tải về trên trang web hoặc cũng có thể tải về bên dưới cái phần mô tả clip của mình nhé.
Chúc tất cả các bạn có một niềm vui nho nhỏ với mô hình thuyền buồm San Salvador để chân trong các không gian sống của mình. Cảm ơn tất cả các bạn đã cùng đồng hành với kênh Cà phê Mô hình giấy của mình. Các bạn đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ với mọi người để chúng ta có một cộng đồng chơi mô hình giấy. Và giờ đây chúng ta hãy cùng nhau nhìn ngắm lại các hình ảnh đẹp của cái mô hình thuyền giấy San Salvador và một số hình ảnh thực tế của nó ở trên biển.